Khi nhìn vào một ảo ảnh quang học và bạn có thể nghĩ rằng mình đang nhìn thấy mọi thứ. Chẳng hạn như bạn tin mình nhìn thấy một đường cong nhưng thật ra lại là một đường thẳng. Hoặc bạn nhìn thấy một vật thể chuyển động nhưng thực chất nó vẫn đang đứng yên. Bạn tự hỏi liệu đôi mắt của bạn có đang đánh lừa bạn hay không? Nhưng đó không phải là do đôi mắt của bạn. Ảo ảnh là bằng chứng cho thấy không phải lúc nào bạn cũng nhìn thấy những gì bạn nghĩ. Đó là do cách bộ não và toàn bộ hệ thống thị giác của bạn cảm nhận và diễn giải một hình ảnh. Ảo ảnh thị giác xảy ra do đặc tính của vùng thị giác của não khi chúng tiếp nhận và xử lý thông tin. Nói cách khác, nhận thức của bạn về ảo ảnh liên quan nhiều hơn đến cách bộ não của bạn hoạt động và ít liên quan đến quang học của đôi mắt. Michael Batts, một nhà khoa học thị giác và giáo sư sinh lý học thần kinh, người nghiên cứu về ảo ảnh cho biết, ảo ảnh là sự không phù hợp giữa ấn tượng thị giác tức thời và đặc tính thực tế của vật thể. Batts nói rằng mọi thứ đi vào các giác quan đều cần được giải thích thông qua bộ não và những cách giải thích này đôi khi không chính xác. Susanna Martin Cody, giám đốc phòng thí nghiệm khoa học thần kinh thị giác đưa ra một định nghĩa tương tự. Ảo ảnh là một hiện tượng mà trong đó nhận thức chủ quan của chúng ta không phù hợp với thực tế vật lý của thế giới. Một ví dụ điển hình về ảo ảnh quang học, một ảo ảnh thực sự xảy ra bên trong mắt là đục dịch kính. Hiện tượng này còn được gọi là ruồi bay trước mắt, là hiện tượng tầm nhìn của mắt xuất hiện các chấm đen hoặc vệt xám nổi lơ lửng qua lại giống như ruồi bay. Nhưng khi mắt cố định vị bằng cách nhìn thẳng vào chúng thì chúng lại biến mất. Những thứ này chủ yếu là do các hồng cầu, mảnh vỡ protein và một số thứ khác. Nói cách khác là chúng có thật. Chúng trở nên phổ biến hơn khi một người già đi. Một ví dụ khác là khi bạn nhìn thấy sao từ một cú đánh mạnh vào đầu. Theo Batts, việc nhìn thấy các ngôi sao là kết quả của sự kích thích cơ học và kích hoạt các tế bào thần kinh trong mắt mà não bộ của bạn hiểu sai là ánh sáng. Ánh sáng không đi vào mắt khi bạn đập vào đầu, nhưng hệ thống thị giác của bạn cảm nhận nó theo cách đó. Một nhóm nghiên cứu từ Đại học Oslo, Na Uy cho biết, một ảo ảnh quang học có khả năng đánh lừa bộ não của chúng ta đến mức kích hoạt phản xạ. Cụ thể, ảo ảnh lỗ mở rộng trong video là hình ảnh hoàn toàn tĩnh với các chấm đen nhỏ sắp xếp xung quanh đốm đen ở giữa sẽ khiến đồng tử của 86% con người giãn ra, mang lại cảm giác lỗ đen đang nở ra, ngay cả khi trong một căn phòng đầy đủ ánh sáng. Đối với các nhà nghiên cứu, thí nghiệm này cho thấy bộ não của chúng ta thực sự phản ứng với cách con người cảm nhận ánh sáng. 50 tình nguyện viên bao gồm cả phụ nữ và nam giới tham gia trải nghiệm ảo ảnh lỗ mở rộng đã có những nhận thức khác nhau. Kết quả cho thấy rằng sự khác biệt trong phản ứng giữa lỗ giãn nở màu đen và lỗ giãn nở có màu. Sự xuất hiện của màu sắc đã làm giảm sức mạnh ảo giác quang học được cảm nhận, song vẫn gây ra các phản ứng phản xạ. Cụ thể, các tình nguyện viên đã cảm nhận được sự nở ra đối với lỗ giãn nở màu đen và co lại đối với lỗ giãn nở có màu. Ảo ảnh này khiến các nhà nghiên cứu tin rằng bộ não của chúng ta cần thời gian khoảng 100 ms xử lý để con người có thể nhận thức thế giới xung quanh thời gian thực. Mặt khác, các chuyên gia vẫn chưa tìm ra nguyên nhân tại sao 14% người trong nhóm thí nghiệm lại không phản ứng với ảo ảnh quang học lỗ giãn nở, và sự khác biệt này có thể khiến họ gặp khó khăn khi định hướng môi trường xung quanh hay không. Và dưới đây là những ảo ảnh quang học đáng ngạc nhiên. Nếu bạn nhìn kỹ thì những hình tròn này bắt đầu quay giống như bánh răng. Đây là một ảo ảnh đánh lừa phân tích chuyển động. Giữ ánh mắt của bạn chăm chú vào vùng trung tâm, bạn có thể cảm nhận được những mô hình xoắn trở nên sống động hơn. Đây chỉ là những hình vuông, song chúng dường như tạo thành những gợn sóng, đôi khi có sự chuyển động, đặc biệt nếu bạn di chuyển nhẹ hình ảnh trên màn hình. Ảo ảnh này bao gồm các vòng tròn đồng tâm, chúng ta có thể cảm nhận chúng đang liên tục xoay vòng. Trong bức ảnh này, cầu thang ở góc vuông dường như đi lên đến vô tận, cùng trong một vòng lặp đi lặp lại. Changizi đã đưa ra một lý thuyết giúp giải thích tại sao chúng ta nhìn thấy ảo ảnh. Ông lập luận rằng ảo ảnh là do não bộ cố gắng nhìn thấy tương lai. Chúng xảy ra trong một khoảng thời gian ngắn sau khi ánh sáng chiếu tới võng mạc trong mắt bạn trước khi bộ não của bạn chuyển nó thành nhận thức thị giác. Khi bộ não cố gắng tạo ra một nhận thức, về cơ bản nó đang dự đoán về tương lai gần bằng cách cố gắng tua nhanh 1/10 giây. Do sự chậm trễ thần kinh này, bạn có thể không nhận thức được một hình ảnh thực tế, nhưng như bạn mong đợi, nó có thể sớm xảy ra. Ảo tưởng xảy ra khi bộ não cố gắng nhận thức về tương lai và những nhận thức đó không phù hợp với thực tế. Mặc dù không có lý do duy nhất nào khiến ảo ảnh xảy ra, nhưng Martin Cody đã đưa ra một lời giải thích khả thi. Cô gợi ý rằng bộ não là một cấu trúc hạn chế với các nguồn lực hạn chế, bao gồm số lượng tế bào thần kinh, dây và kết nối thần kinh.
Vì vậy, trong một số trường hợp, ảo ảnh có thể là do bộ não của bạn cần phải đi đường tắt. Nói một cách đơn giản, bộ não có thể cần nhanh chóng coi trọng một số tính năng trong cảnh trực quan hơn những tính năng khác. Màu sắc, chuyển động, hình dạng và lượng ánh sáng chiếu vào mắt bạn chỉ là một số yếu tố có thể khiến bạn nhìn thấy ảo ảnh. Nếu bạn giống chúng tôi, thì những tin tức này sẽ khiến bạn cảm thấy thế giới rất thú vị và kỳ bí. Kiến thức sẽ là vô tận nếu chúng ta tìm hiểu mỗi ngày. Hãy theo dõi Góc Khám Phá để cùng khám phá những kiến thức thú vị nhé. Ngoài ra, bằng cách đăng ký, bạn đang hỗ trợ rất nhiều cho kênh của chúng tôi. Cảm ơn vì đã theo dõi.